Đây các bạn, nó tạo ra cho mình hai cái điểm marker này các bạn. Với marker 1 ấy thì nó sẽ là điểm di động và marker 2 nó là điểm cố định. Xin chào anh chị và các bạn ạ. Thì chủ đề của video lần này mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người cách để mà nhúng một cái bản đồ vào trong trang web của ATS SCADA. Mục đích của cái việc mà đưa bản đồ vào trang web là để khách hàng có thể theo dõi được lộ trình di chuyển của các đối tượng mà có trang bị những cái bộ gateway mà có hỗ trợ GPS. Thì như mọi người đang thấy trong ví dụ lần này mình đang tracking cho 4 cái đối tượng là những cái điểm đánh dấu màu đỏ như thế này ở trên trang web. Bên cạnh đấy là mình có theo dõi được cái giá trị thay đổi của các cảm biến, kèm theo đấy là trạng thái của tắc ở trong hệ sinh thái của ATS SCADA. Thì đội ngũ của ATS SCADA đã phân loại ra làm 2 điểm đánh dấu, và mình sẽ gọi là marker nha. Hai loại marker thì marker đầu tiên là marker cố định và marker thứ hai là marker di động. Đối với marker cố định thì cái đối tượng phục vụ của mình ở đây đó chính là dành cho những cái ứng dụng trong các nhà máy hay là các trạm quan trắc mà không có sự dịch chuyển nhiều về không có sự thay đổi nhiều về tọa độ. Và điểm marker thứ hai là marker di động. Thì đối tượng phục vụ ở đây chính là trong các hệ thống cho những cái xe đông lạnh trong các hệ thống cold chain, là những cái hệ thống mà quản lý chuỗi cung ứng lạnh để mà mình có thể kiểm soát cũng như là duy trì nhiệt độ một cách nó ổn định, thích hợp. Thì sau đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để mà cấu hình chi tiết một bản đồ ở trên phần mềm của FastWeb Designer. Thì trước tiên các bạn giúp mình mở phần mềm lên, tạo mới một cái application. Thì mình sẽ tạo ra hai cái view chính nha, là một trang view và một trang setting đi chẳng hạn. Thì nếu như mà các bạn đã có tìm hiểu qua về ATS SCADA thì chắc là các bạn đã nắm được cái kiến trúc của phần mềm FastWeb Designer. Còn với một số bạn mà mình chưa có rõ thì mình có thể theo dõi các video trước. Thì trong video lần này mình chỉ tập trung vào việc giới thiệu cho các bạn cái iGoogle Maps Tool. Mình sẽ tạo mới một row nè, tạo mới một column tương tự cho trang setting. Thì trong cái bay home thì mình sẽ add một cái component, một cái tool mới được ATS SCADA phát triển và tích hợp, đó chính là iGoogle Maps. Chuyển sang điều hướng sang mục Aston. Thì ở đây các bạn lưu ý giúp mình một số thông tin sau. Trước tiên về mục content nha, đó chính là nội dung để hiển thị. Như các bạn thấy này, cái tên này chính là cái tên của cái đường bao bên ngoài của bản đồ. Thì mình sẽ vẫn giữ nguyên là ATS SCADA Google Maps. Đến cái thông tin thứ hai đó chính là application name. Khi các bạn rê chuột vào các label này thì các bạn có thấy là đang có những cái chú giải. Thì application name chính là cái tên của tên file của dự án của các bạn, cũng chính là cái tên của application, cái folder ở trong IIS. Thì đây, để cho mình hướng dẫn các bạn. Đây, cái đường link mà mình vừa mới truy cập trang web này thì các bạn thấy này, adlink.asia chính là tên miền của cloud server của đội ngũ ATS SCADA. Còn demo map chính là application name đó các bạn. Nên mình sẽ enter thì nó sẽ điều hướng đến trang web của mình. Đó chính là cái phần đuôi của cái link URL. Nó cũng chính là cái tên mà các bạn sẽ thực hiện các bạn host web ở trên IIS. Thì lát nữa mình sẽ hướng dẫn cụ thể ở chỗ này. Đấy, trước tiên các bạn
mình sẽ đặt tên lần này là example map chẳng hạn. Tiếp đến thông tin về connection thì chú dạy ở đây nè, thì connection đó chính là tên của cái attribute, là một cái thuộc tính trong cái chuỗi connection string của cái file web config. Thì cái đường dẫn của nó là ở ổ C của một file web designer này các bạn. Mục đích của nó là để phục vụ cho cái việc là thu thập giá trị của những cái biến vị trí này, những cái biến thông số từ cơ sở dữ liệu, phục vụ cho cái tính năng của truy vấn lịch sử. Thì đây mình sẽ giải thích chỗ connection này nha. Mình đang có mở sẵn cái đường dẫn này các bạn, ổ C của template của file web designer này. Điều hướng đến cái file là web config. Mở bằng Notepad lên để các bạn dễ thấy hơn nè. Thì các bạn thấy cái thẻ connection string này các bạn, nó có một cái thuộc tính tên là name, thì ATSCADA chính là connection này các bạn. Đấy. Thì đối với connection này á, thì mình sẽ đặt là example map đi. Tiếp đến là cái thông tin về chiều cao, thì mình sẽ để khoảng 700 pixel cho cái bản đồ. Về chiều rộng thì mình đang để full nha, full chiều rộng là column của 12. Thì cái này nó đang tuân theo thiết kế của trong Bootstrap này các bạn có thể tìm hiểu thêm. Một API key á, chính là một cái mã định danh duy nhất để mà xác thực cho những cái yêu cầu có liên kết đến dự án của các bạn, để mà phục vụ cho việc sử dụng này, cũng như là thanh toán của Google Maps. Đây nó có để một cái chuỗi, mình có để một cái chuỗi ví dụ này các bạn về API key. Các bạn cũng có thể click vào YouTube để mà xem cái video mà hướng dẫn cách để tạo cái API key này. Thì mình đã có để một cái link, đường link YouTube mà mình đã làm cái video hướng dẫn tạo API rồi, các bạn có thể click vào nha. Thì bây giờ mình sẽ thực hiện dán cái API key của mình đã tạo ra trước đấy vào đây. Rồi mình sẽ chuyển sang mục item. Thì ở mục này á, là mình sẽ cấu hình cho những cái marker. Để các bạn thấy này, trong ví dụ lần này mình đang cấu hình cho 4 cái marker này các bạn. Thì đây mình sẽ bấm vào edit, thì một cái giao diện để mà cấu hình cho những cái điểm đánh dấu. Có một số cái thông tin như sau. Trước tiên là tên đi, thì mình sẽ đặt tên, chính là cái name này đó chính là cái tên để mà nó phân biệt ở trong phần mềm của file web designer thôi. Thì đây mình sẽ tạo ra một cái điểm đánh dấu location 1. Về alias á, thì các bạn rê vào các bạn sẽ thấy chú thích nè, nó chính là tên của cái điểm đánh dấu mà sẽ hiển thị lên trên map. Đây các bạn có thấy những cái label nó có tên là L1, L2. Thì cái alias á, cái tool Google Maps của mình á, nó sẽ lấy chữ cái đầu của những ký tự này để nó đặt cho cái label của cái điểm đánh dấu. Tiếp đến cái tag location, thì mình đang để tag position location 1 này nha các bạn. Và tiếp đến là thông tin của table. Thì table này á, như chú thích này, nó đó chính là cái tên của cái bảng để mà lưu những cái biến vị trí ở trong database, trong cơ sở dữ liệu. Thì nếu như cái tag này của mình á, là một cái tag, là một cái điểm đánh dấu cố định á, thì các bạn có thể không cần cấu hình cho cái table này. Còn nếu như nó là một điểm di động á, thì các bạn di động thì có nghĩa là nó sẽ cần phải lưu những cái dữ liệu về sự thay đổi toàn bộ ở trong database, cho nên là mình sẽ cấu hình ở đây. Lát nữa mình đã có lưu vào trong cái database với cái table tên này nha các bạn. Tiếp đến là cái link URL. Thì các bạn có thể để trống nếu như mà các bạn không muốn điều hướng sang một cái link khác, một cái đường dẫn khác. Còn nếu không á, thì các bạn có thể điền với cái cú pháp như sau. Có thể là những cái đường dẫn tương đối hoặc là những đường dẫn tuyệt đối. Thì đây mình sẽ để một cái đường dẫn tuyệt đối của GMB3 chẳng hạn nha các bạn.
Tiếp đến về màu sắc thì đây chính là màu sắc của cái lộ trình. Nó sẽ vẽ lên cho các bạn ở trên bản đồ á. Mình vẫn để màu xanh lá nha. Rồi tiếp đến là ba cái ô checkbox này. Thì cụ thể này như sau. Đối với cái checkbox của Movable thì nó là một cái tính năng mà nếu như các bạn tích lên thì các bạn sẽ cho phép cái điểm đánh dấu này là di động, và nếu như các bạn untick, các bạn không untick thì nó sẽ là một điểm đánh dấu cố định. Thì như nãy mình đề cập mình sẽ cho cái tắt này là một tắt di động đi, cho nên mình sẽ tick lên. Tiếp đến ở cái mục Show on Map thì nếu như các bạn tick lên thì các bạn cho phép cái điểm đánh dấu, cái marker này nó hiển thị trên bản đồ. Còn nếu như không thì các bạn có thể bỏ tick đi. Về tính năng Open New Tab thì đây là một cái tính năng đi kèm của cái link URL này các bạn. Thì đây, khi các bạn rơi vào các bạn thấy chú thích nè, nếu như các bạn tick lên nha thì nó sẽ cho phép các bạn để mà mở một cái tab mới ở trong trình duyệt khi mà các bạn click vào một cái điểm marker. Còn nếu như các bạn untick thì nó vẫn sẽ điều hướng đến một cái link URL, nhưng mà nó sẽ nằm trong chính cái trang parent, khi mà parent của trình duyệt khi mà các bạn click. Rồi tiếp đến là cái thông tin về parameter. Parameter ở đây đó chính là những cái thông số. Đây nè các bạn, thông số của ví dụ như là nhiệt độ, độ ẩm này, tốc độ gió, CO2, NH3 này các bạn. Đấy chính là những cái cảm biến mà đi kèm cảm biến mà các bạn muốn tracking kèm theo với cái tắt của vị trí. Này, cú pháp của nó là như thế này. Thì nếu như các bạn có được cái cú pháp này thì các bạn có thể type vào đây, các bạn có thể fill vào đây. Còn nếu không thì các bạn nhấn vào cái icon cài đặt để mà tạo ra những cái thông số mới. Alias đây chính là cái tên nó sẽ hiển thị lên trên khi nãy ở trên map đấy các bạn. Tắt ở đây thì mình sẽ lấy tắt của temperature đi. Tiếp đến là một cái hình như mình thay để humidity. Này, mình sẽ khai báo hai tắt nha. Khi mình nhấn OK thì nó sẽ trả về cho mình một cái cú pháp như thế này. Đấy, nó sẽ ngăn cách giữa hai thông số với nhau bằng một dấu gạch đứng. Đấy. Và giữa một thông số với nhau thì nó sẽ ngăn cách những cái giá trị name alias với tag name bằng dấu bằng. Sau khi đã khai báo xong rồi thì các bạn thực hiện nhấn update. Đấy. Mình sẽ tiếp tục khai báo cho location 2. Thì với location 2 nha, mình sẽ cho nó là điểm cố định đi. Đây, khai báo tắt của location 2. Bởi vì nó là điểm cố định cho nên mình sẽ bỏ đi cái untick đi cái mục movable. Mình sẽ điều hướng đến một cái đường dẫn. Ở đây mình sẽ cho một đường dẫn của chính trang web này luôn. Các bạn để mình type xong rồi mình sẽ giải thích cho các bạn nha. Đây chính là một đường dẫn tuyệt đối. Thì adlink.asia chính là tên miền của Cloud AT SCADA. Example map chính là cái application name các bạn, chính là cái tên khi nãy mà mình khai báo. Tiếp đến một setting chính là cái trang setting này các bạn. Mình muốn mà khi mà mình click vào trong điểm marker thì nó sẽ di chuyển đến cho mình cái trang này luôn này. Các bạn có thể gắn bất kỳ một cái trang nào khi mà các bạn khai báo. Mình sẽ để nó là màu cam đi. Về tắt thì mình đổi sang một cái tắt khác. Mình chỉ lấy giá trị nhiệt độ thôi. Này, sau đấy mình nhấn update. Đấy, các bạn thấy là như vậy là mình khai báo ví dụ cho các bạn về hai tắt nha. Hai cái điểm marker, một điểm cố định và một điểm di động. Rồi.
Sau đấy ở cái trang setting thì mình sẽ thêm cái tool iData đi, iData report đi. Với connection chính là example map. Đây này các bạn, khi nãy mình có giải thích đó, khi mà các bạn lấy ra cái connection này nè, cái tên example map á, thì trong cái tool Google Maps khi mà nó chạy á, nó sẽ thực hiện lấy cái chuỗi này, và cái chuỗi này chính là một cái chuỗi kết nối đến cơ sở dữ liệu. Nó bao gồm server, UID, password nè, cũng như là cái database, tên của database. Nó sẽ thực hiện truy vấn những cái dữ liệu từ cơ sở dữ liệu ra và hiển thị cho các bạn. Table name thì mình sẽ để table T1. Ok, mình chỉ muốn lấy hai thông số thôi. Location đây, với lại nhiệt độ. Ok, rồi sau đấy mình sẽ lưu chẳng hạn như là testing. Có một cái mục cần cấu hình ở cái new application này các bạn. Thì đây là những cái cấu hình tổng quát. Trước tiên là về chế độ dark mode thì mình đang muốn để chế độ light mode, cho nên mình sẽ untick đi. Về authentication, về xác thực thì mình không muốn login để mà hướng dẫn các bạn được nhanh chóng hơn đấy. Rồi, về connection thì cũng tương tự như khi nãy. Đấy, mình sẽ gõ là example map để mà liên kết với database của mình. Về service đó thì đây chính là cái đường dẫn để mà các bạn có thể lấy dữ liệu. Đấy, các bạn có thể lấy được dữ liệu để mà cung cấp cho nền tảng web nha. Mình đã có host một cái port, mình đã có chừa một cái port là 9034 đối với cái domain của ITS SCADA. Ok, thực hiện nhấn lưu. Đây các bạn. Rồi, bây giờ thì mình sẽ truy cập vào trên server. Đây, truy cập vào server. Thì hiện tại để mà rút ngắn cho thời lượng của video thì mình đã có chạy sẵn một cái phần mềm WinForm. Phần mềm này chức năng là để nó đang làm một cái web service đó các bạn, để mà nó cung cấp cái dữ liệu cho nền tảng web. Ở đây mình có đưa lên cái 4 cái tắt nè, 4 cái tắt của location. Thì đối với folder nha, đây, thì hiện tại mình đang muốn host web ở cái folder OD, ở cái folder OD. Nếu như máy của các bạn á thì các bạn có thể host web ở cái folder này nè, cái folder của OC, của cái mục template, điều hướng đến cái template này nè. Còn đối với mình thì mình hiện tại mình đang host web ở OD. Web config là khi nãy mình đã chỉnh rồi nè. Bây giờ mình sẽ điều hướng đến thư mục app config để thay đổi cái web này. Khi nãy mình đã có để ở bên ngoài. Sẽ thay thế cái chuỗi này. Rồi. Sau đấy là mình sẽ thực hiện host web ở trên IIS. Đây chính là một cái web server nha các bạn. Thì mình sẽ thực hiện host web ở đây, tạo mới một cái application. Thì các bạn để ý nè. Này, cái alias này các bạn, đây chính là cái application name, cũng chính là cái đuôi của cái chuỗi link URL để mà các bạn truy cập trang web. Khi nãy mình đã có hướng dẫn các bạn đó. Các bạn phải cấu hình nó match với nhau nha, nó phải khớp với nhau thì nó mới có thể chạy được phần trang web cho các bạn. Mình đang để .NET của framework 4.5.
và mình sẽ hot web ở cái đường dẫn example map web app. Rồi, đường dẫn này. Ok. Rồi, thế là xong rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ thực hiện chạy web cho các bạn xem nha. Đây chính là một cái trang web cũ. Example map. Đây các bạn. Nó tạo ra cho mình hai cái điểm marker này các bạn. Với marker 1 ấy thì nó sẽ là điểm di động và marker 2 nó là điểm cố định. Thì bây giờ mình sẽ thử giả lập cho các bạn thấy nha. Giả lập cho các bạn thấy là cái sự thay đổi trong lộ trình di chuyển của các điểm đánh dấu. Mình sẽ cho thay đổi tọa độ nè. Đấy, các bạn thấy này, nó vừa mới di chuyển này. Mình sẽ zoom rõ hơn để các bạn thấy này, chọn location 1 này. Nó vừa mới di chuyển này. Mình sẽ tiếp tục nó đang quay trở lại vị trí này. Rồi các bạn đợi một tí nha. Mình đang thay đổi liên tục cái tọa độ của nó nè. Đây. Nếu như các bạn view all thì nó sẽ bao hết cái đường bao của hai cái tag location. Còn nếu như không thì các bạn có thể zoom như thế này. Thì đây, đối với cái icon home này đấy, đó chính là điểm bắt đầu của đối tượng. Và icon màu đỏ, đó chính là điểm kết thúc của đối tượng ở ngay vị trí hiện tại. Và những cái icon nhỏ như thế này nè, đó chính là cái lộ trình di chuyển trong suốt cái quãng đường đi của đối tượng nha các bạn. Đây, sau đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cái giao diện UI này ở trên trang web. Thì Google Maps có hai tính năng. Một là tính năng real time và hai tính năng history. Real time thì để mình có thể giám sát một cách tức thời cái sự dịch chuyển của vị trí của các đối tượng. Và thứ hai là về tính năng history để mà mình có thể truy vấn lại các dữ liệu tại vị trí mà của đối tượng đã đi qua. Mình có thể lựa chọn cái đối tượng ở cái mục selection này. Thì mình sẽ chuyển sang mục history nha. Mình đang truy vấn từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 16 tháng 6 nữa các bạn. Apply. Sau đấy là mình chuyển sang history. Thì các bạn thấy nè. Đây. Khi nãy các bạn thấy L1 location 1 chính là điểm chính là điểm di động và location 2 chính là điểm cố định. Cho nên là khi mà bạn truy vấn lịch sử thì chỉ có cái location 1 này nó trả về dữ liệu cho các bạn thôi. Nó vẽ lên cho các bạn cái lộ trình. Còn location 2 chỉ là một cái điểm chấm lên ở trên bản đồ như thế này, bởi vì là nó không có sự thay đổi về tag các bạn, về tọa độ. Mình sẽ zoom kỹ lên về location 1 nha. Đây là những cái thông tin này để mà mình truy vấn lại này, về ngày tháng, về tọa độ, về những cái giá trị của các cảm biến nè. Đây, nó đi qua vị trí này. Đây là điểm kết thúc nè. Để mà các bạn có thể thấy được cái quá trình di chuyển, các bạn có thể nhấn vào nút play này giúp mình. Đây, thì các bạn thấy là đang có một cái xe nó đang tracking này. Nếu như các bạn thấy cái việc
simulate này á, cái việc mô phỏng này nó chậm thì các bạn có thể chỉnh cho nó nhanh lên với cái tốc độ được lựa chọn trong cái mục list box này. Này, các bạn có thể thao tác lại nè. Mình có thể tùy chỉnh được cái tốc độ. Trong quá trình mà xe đang di chuyển thì các bạn không thể thay đổi được cái tắt mà mình muốn theo dõi nha. Rồi. Đây, sau khi mà xe chạy xong các bạn có thể check-in theo location 2 này. Mình sẽ trở về tính năng real time nha. Đây, với location 1 đi, khi nãy á, thì mình có cấu hình cho những cái điểm marker này nè. Khi mà các bạn click vào á, thì nó sẽ điều hướng đến cho các bạn một cái link của GM33. Thì các bạn thấy này, nó đang open một cái new tab, nó đang mở một cái tab mới này các bạn. Các bạn có thể click vào bất kỳ cái điểm marker nào. Rồi. Về location 2 á, thì mình đang để một cái các bạn thấy này, mình đang cấu hình là một điểm marker cố định và nó có cái đường dẫn như thế này các bạn. Nó điều hướng đến cái trang setting thì các bạn thử quan sát nha. Mình sẽ thực hiện click vào L2 này. Đấy, thì các bạn thấy nó đang mở cho mình một cái tab mới, đồng thời là nó điều hướng đến cái trang setting này. Đây chính là cái tool Data Reporter. Hồi nãy mình lại khai báo 2 thông số, mình còn truy vấn này là location và nhiệt độ này. Rồi, như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn cụ thể về các bước để mà nhúng một bản đồ vào trong trang web của ATS SCADA. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này.